Anh làm gì có lỗi chứ. Lỗi là anh nghèo, anh thất bại. Anh nhìn bộ dạng của anh đi, bây giờ có ra cái gì không? Nợ nần thì ngập đầu, con cái thì nheo nhóc, nhà cửa thì tạm bợ. Tôi đi theo anh để làm cái gì? Để 20 năm nữa tôi nai cái lưng của tôi ra làm trả nợ cho anh hả? Hay là ở nhà ôm con, chờ anh đem từng đồng bạc lẻ về? Xin lỗi, tôi không có kiên nhẫn. Giải thoát cho nhau đi, anh đã quên những kỷ niệm cầm nắm yêu thương.